làm gì vậy con? Ừ. Để mở cửa cho nó thoáng chứ. Không cái gì. Thôi mở cửa nó mát cho con. Ừ. Trời ơi, quá mát thế này mà. Sao thế? Hả? Làm sao mà đóng cửa lại? Mở cho nó mát chứ con. Sao đóng lại? Hả? Mở cho nó mát chứ. Thôi đóng lại luôn á. Rồi. Mở cho nó mát con nha. Không sao? Sao mà bịt tai? Hả? Đóng lại. Trời ơi, đóng lại. Đóng lại làm gì? Đi. Đi đâu? Đi đâu nào? À, bây giờ bác hàng xóm có việc nên ồn quá hả con? Ồ, ok. À, ồn bác cũng muốn đóng cửa lại á hả? Ồ, rồi, thế thôi, vào nhà với mẹ. Nào, vào nhà đóng cửa lại cho con nhé. Rồi đi con. Đi nha. Rồi, đi rồi con. Nào, học sách ha. Thôi, bây giờ ăn cơm và ngủ trưa rồi con. Nha. Ồ, con mê kìa. Thôi. Con gì đây? Thôi ăn cơm trưa rồi ngủ trưa con. Muộn rồi con nhá. Mẹ chuẩn bị đồ ăn rồi kìa. Đấy. Thôi được rồi, mẹ đọc sách con nha. Rồi, đi xuống đây con. Xuống đây ăn cơm trưa rồi ngủ trưa. Ôi trời ơi. Rồi. Đây. Học ăn trái cây trước đi nhá. Đây này, con này. Ngon không? Mấy hôm nay ở phía ngoài trước nhà mình có nhiều người lạ lắm con nhá. Bên bác hàng xóm nhà đang có việc ấy, nên có rất nhiều người lạ, con đừng ra ngoài nha con. Nghe không? Ra ngoài phải có mẹ nghe chưa? Không thích dưa hấu á? Ôi. Này ăn nút quả chôm chôm rồi ra ăn tiếp nè. Ở đây không thích ăn dưa hấu nữa. Cái món nào Lily ăn một lần chứ không ăn lần thứ hai nhá. Ngày hôm qua ăn dưa hấu là hôm nay không ăn dưa hấu nữa. Rồi. Đi bà đạo lên con, đạo lên ạ. Rồi. Ui. Con cầm hai tay cho chặt nha. Ngon con. Ngon quá nhỉ. Sao thế? Vậy Lily thích món này nha. Ok. Con ăn đi này, đi xuống cái này. Con không thích hả? Rồi để cầm đây nhá. Để xuống mà lấy hộp sữa chua đây cho con ăn nhá. Ok, ăn các bạn không ngon lắm. Con ăn đi. Sao thế?
chưa chưa uống sữa con nha. Thôi ăn cái sữa chua đó đã nào. Ôi. Này bốc cái nào. Nào con ăn há miệng mẹ đút cái nào. Để nó đổ nha. Nào há miệng. Nào. Quá nhỉ, sao cái món súp thì con không thích à? Hôm nay làm ngon thế mà. Khẩu vị Ly thay đổi mỗi ngày nha. Hết rồi. Ôi, lấy công hút rồi uống sữa đúng không? Đây. No rồi à? Cầm thẳng hộp sữa đó nè. No rồi à? Con không uống nữa, không thêm ít nữa thôi con. Không uống nữa. Ôi, mẹ lau tay cho mẹ đi ngủ nè. Cái miệng mẹ nè, lau miệng sạch đã. Con lên phòng con ngủ đi nha. Ly, lên phòng con giường ngủ đi nha. Rồi, mẹ bé lên giường ngủ nè. Xuống mẹ dọn nha. Nào, đi ngủ đi con. Ôi. Nói con. Sao thế? Hả? Đi đâu? Đi đâu con? Hả? Đi đâu? Trời ơi. Đóng cửa lại á. Sao thế? Đóng cửa lại á. Đóng cửa lại lên đây ngủ á. Rồi con nào xuống đây con ngủ với mẹ nè. Ôi con nha. Đóng cửa lại ngoài bác ồn quá hả? Bác hàng xóm có nói với mẹ rồi nha. Là bác sẽ làm phiền nhà mình mấy ngày tại vì hơi ồn một tí nha. Mà con cũng không được ra ngoài nghe chưa? Ra ngoài có nhiều người lạ lắm nha con. Nghe không? Thôi con ngủ đi. Thôi không đếm ngón tay nữa, ngủ đi.